Anh chị em mà kiểm tra điều hòa không mát thì liên hệ qua số hotline 0318086188 nhé. Đây là ca xử lý Daikin K32 không mát, rò rỉ ga, tiếng ga, dòng đủ của nó vào rơi vào 4.3, ga là 7 km. Anh chị em liên hệ sớm nhé, qua số hotline 0318086188 để bên em trực tiếp qua tư vấn và sửa chữa cho quý vị.